6 Lương huynh, Lương huynh chẳng quản nhọc nhằn, nghĩ tình bạn hữu dặm ngàn quan san. Chúc đệ Lương huynh. Là vì vợ vì con, còn huynh đưa đệ xuống non là huynh vì tình bằng hữu kia mà. Lương huynh, em nói giống mà. Không có giống. Em nói giống mà. Không có giống. Không hiểu hả? Hiểu mà hiểu cái gì? Hay à. Lương huynh, anh hãy nhìn kìa, anh nhìn thứ ra con mai anh chỉ cho em tường nói rõ rõ coi nào nào là nào biết không hả? Anh nhìn thứ xem mấy lời em đố anh ngóng kia mến nhau kết tình khó mà anh tìm con nào là con ma không thể tri ra rồi ngắm rõ coi nào nhìn là nhìn giống nhau à. Thì đúng, hai con giống nhau nhưng trong đó vẫn có một con trống và một con mái. Hai con giống nhau như đúc, làm sao biết được con nào là con mái mà chỉ cho đệ? Dễ như vậy mà huynh tìm không ra. Lương huynh nhìn kìa, chúng khắn khít bên nhau là bởi vì một con trống và một con mái. Đời nào một giống mà mến thương nhau phải không? Hay da, quả Lương Sơn Bá ngu như là con ngỗng đực. Hả? Huynh giận đệ đó. Tự nhiên nói huynh như là con ngỗng đực à? Lương huynh, cho em xin lỗi mà. Chúc đệ Lương huynh. Đôi lứa mình giống
nói em nói sai rất sai, ta giống trai. Hai đứa mình đâu có giống như ngỗng đực, ngỗng cái được. Ây da. Ý, Lương Quỳnh ơi, anh nhìn kìa. Kia dòng nước trong dưới hồ đuôi cá bơi. Cá kia có đôi cánh tình, ta tình thương như mình. Như chồng vợ, như là chồng vợ. Cá dưới hồ như ta trên khơi. Tình là tình yêu thương thiết thay. Đường dài theo đường mòn, vẫn đưa người vùng yêu về quê. Giờ tình mình như đôi cá kia. Em vừa nói sai, nói về đôi cá kia. Cá kia có đôi kết tình, chúng mình không bao giờ. Không chồng vợ, không là chồng vợ. Cá dưới hồ không như ta trên khơi. Tình vợ chồng thương yêu khác nhau có đâu như mình. Em nhìn xem kia chú hừng đông, trên lưng bò vui thú ruộng đông. Nhang đồng quê lân lân chưa chan. Quỳnh là ngu như bò. Quỳnh nghĩ chơi với đệ luôn. Đệ hổn với Quỳnh quá à. Lương Quỳnh, em lỗ rồi mà. Thôi, cho em xin lỗi lần nữa nha. Không có xin lỗi gì hết. Quỳnh giận đệ luôn. Lương Quỳnh, cho em xin lỗi đi mà. Xin lỗi. Xin lỗi. Xin lỗi, xin lỗi mà. Không có lỗi phải gì nữa hết. Giận thiệt rồi. Lương Quỳnh, Lương Quỳnh không tha lỗi cho em thì em quỳ ở đây luôn đó. Từ nay, để coi để còn hổn với Quỳnh nữa hết. Dạ, từ nay để không có dám nữa. Thôi, đứng lên đi. Quỳnh, Quỳnh không giận đệ nữa đâu. Lương Quỳnh. Lương Quỳnh ơi, trước lúc chia tay, xin cho đệ được hỏi đôi điều. Được, đệ cứ nói. Dài lời thăm hỏi, ước mơ về tương lai. Sao Quỳnh không kiếm tình yêu để làm duyên nụ? Duyên trăm năm trời ban cho ai lấy được mà thôi. Thầm ước mơ nhưng nào biết đâu duyên kết.
Đệ nói sao? Nàng ấy giống y như đệ. Dạ. Huynh thật là diễm phúc. Lời ngọc vàng ghi khắc bên lòng, mong mong ta hồng cứ sẽ duyên tình mai chúng qua đôi. Đem tình chàng lược dẫm nghe đường xa nghìn hôn sinh lễ. Nơi chiếc giang sẽ niềm riêng mong tình anh. Sơn ba đây ghi lời ai khắc vào tâm. Tương lai ân tình nói duyên ta xin đó đừng quên. Đợi chờ chàng lược lời yêu trao đó. Do